Hi, xin chào mọi người, lại là Lợn Lú Review đây. Trước mặt các bạn là những món ăn đã lấy đi của Lợn Lú rất nhiều nước nhãi. Nhìn các miếng thịt thơm phức với đầy đủ các loại thịt thế kia. Dưới bàn tay đầy tài năng của vị đầu bếp 5 sao đã làm thì làm sao mà có thể chê được chứ. Từng miếng thịt mọng nước được chế biến và trang trí vừa đầy đủ màu sắc lại vô cùng bắt mắt thế thì nhìn thôi là đã biết ngon. Đầu tiên là xếp củi cho vào bếp, sau đó anh nhân viên sẽ châm lửa lên. Trong lúc chờ bếp nóng thì nhân viên sẽ lựa thịt, từng tảng thịt to bự đầy đủ dinh dưỡng được lựa chọn kỹ càng. Bây giờ tới lượt của mấy anh này, từng anh có nhiệm vụ loại bỏ những phần mỡ kém chất lượng kia ra. Gì chứ, thấy bỏ mỡ là thích mấy ông anh rồi. Vì Lợn Lú không ăn được mỡ, có ai giống Lợn Lú không nhỉ? Miếng thịt sau khi được chế biến sơ qua thì giờ sẽ được tẩm gia vị. Đầu tiên dưới lên càng thịt một lượng muối như trong video. Vì ông anh này rất theo cảm tính nên là Lợn Lú cũng chịu. Bẻ sau đó cũng được rắc lên. Bây giờ thì mở lò ra và cho em thịt vào nướng thôi nào. Trong lúc chờ phần thịt đầu tiên chín thì các anh nhân viên tiếp tục lựa thịt. Đây chính là miếng thịt sườn vô cùng thích hợp để nướng. Nhìn vào từng thớ thịt là thấy ngon rồi đấy. Công thức ướp thì vẫn là cho muối vào trước, kế đó là dưới nước sốt lên vô cùng thơm ngon, sau đó trộn đều và rắc mè lên. Ướp xong phần thịt này thì cũng chờ tới phần kiểm tra phần thịt ban nãy. Xịt dầu lên để thịt nướng không bị khét phần bên ngoài và bên trong thì vẫn chưa chín. Từng bé một được tắm mắt quá là đã. Tiện thì cho mấy bé vừa ướp ban nãy vào luôn. Giờ thì đến phần hấp dẫn nhất, đó chính là chế biến đùi gà. Hàng trăm chiếc đùi mờ lem được cho đường vào trộn, cho thêm sữa vào nữa cho nó ngon chứ không gì hết á. Sau đó đậy nắp lại chờ cho thịt được ngấm đều. Giờ rảnh rỗi nên là tranh thủ xay ít thịt nha. Sau khoảng thời gian đã cho số thịt vô cùng nhiều. Giờ thì cho gia vị các loại và thêm vài quả trứng vào nữa. Còn chần chờ gì nữa mà không trộn đều tất cả lên. Có vẻ như là phần gà lúc nãy đã được rồi. Rửa lần lượt từng chiếc đùi gà qua dòng nước mát. Giờ thì qua tay thanh niên cắt thịt gà vô cùng đẳng cấp này. Từng cục gà được làm trong đó có cute không? Không thể thua bạn mình, bên này cũng nặng từng viên thịt. Dù không được đẹp lắm nhưng mà cạnh tranh lành mạnh như vậy là tốt đấy anh trai. Tiếp theo đó là đưa số bắp cải đã được cắt sẵn này lên. Cho vào một cái khay rồi cho muối trộn cùng đường vào. Cho vào đó một lượng sữa vừa đủ, thêm sốt mayonnaise vào. Giờ thì trộn đều em nó lên thôi. Vận động quay tay vận may sẽ tới. Sau khi bắp cải được trộn đều thì cho số hoa quả này vào. Tiếp tục cho đường vào, thêm đó một chút ít dầu ô liu cho món ăn trở nên hấp dẫn hơn. Giờ lại trộn đều tất cả chúng lên. Nhìn đầy đủ màu sắc trông thích mắt thực sự. Trẻ em không ăn được rau nhìn vào chắc quất cho mình chục chén quá, hi hi. Từng đó món ăn là chưa đủ nên là quán tiếp tục bật bếp lên, cho bơ và bột vào trong số củ cải đã được cho vào trước đó. Sau đó khuấy đều chúng lên cho tới khi nào số bơ và bột tiêu hòa tan. Thì cho nước mắm, tương ớt các kiểu có đà điểu vào. Bây giờ thì thấy mấy em thịt đã chín hết rồi. Ui trời ơi, nhìn màu sắc của tụi nó mà xem. Chưa gì đã thấy đói bụng rồi nha. Chín vàng trông thực sự đã anh em ạ. Ấy thế mà vẫn chưa được thì được bỏ vào trong lớp giấy bạc. Sau đó lại cho các bé lên bếp thêm một lần nữa. Giờ thì tới phần nước sốt. Cho khoảng chừng 4-5 chai tương ớt gì đó, rồi thêm đường vào. Làm sao mà bỏ qua nước sốt này được. Trộn đều hỗn hợp lên. Các bạn chắc hẳn là thắc mắc số gà lúc nãy ở đâu rồi. Thì giờ mấy ẻm đã được bỏ vào bếp nướng nhé. Nướng sơ khoảng chừng 15 phút là được lấy ra. Nhúng mấy ẻm qua hỗn hợp nước sốt thơm cây này. Giờ thì cho mấy em lên bếp nướng tiếp thôi. Bây giờ thì số được đóng gói trong lớp giấy bạc đã chín. Ấy ra bên trong lớp thịt nhìn đã chưa kìa. Ông anh đừng có ép thịt nữa, thèm lắm rồi đây này. Người đi đâu mà ác vậy không biết à. Từng miếng thịt to bự được cắt ra, sau đó cho vào một cái tô với quá trời là thịt các loại. Hai món ăn này ăn chung với nhau phải gọi là đỉnh cao ẩm thực. Ngày mưa buồn chán ghé qua ăn vừa cay vừa ấm lại còn ngon như thế này, đúng là một cảm giác thật Jomos mà. Hết những món ăn trên chưa kích thích vị giác các anh em, thì hãy đến với mâm lòng đầy đủ thể loại cách chế biến này, đồ nướng đầy đủ cả thịt và rau củ, thế này mới gọi là chuẩn không cần chỉnh được đúng không nào? Loại này nhìn đơn giản thế ấy thế mà khiến Lợn Lú thèm hơn nữa các bạn ạ. Đầu tiên đổ nước vào thau, cho lần lượt các quả táo căng tròn này vào, thêm hành từ tròn đến dài cho vào hết, thêm tỏi và nấm kim châm vào nữa, bật bếp lên sau đó bỏ thêm rượu vào. Món ăn gì mà kỳ lạ thì không biết. Hai anh nhân viên khác thì được giao cho nhiệm vụ vô cùng đau buồn là lựa hành, giờ thì hiểu tại sao được gọi là công việc đau khổ rồi đấy. Hành sau khi được bẻ ra thành khúc nhỏ sẽ được cho muối vào, rải đều muối khắp mọi nơi rồi thêm nước vào. Quay lại với số rau củ ban nãy giờ đã chín cả rồi, tất cả lần lượt được rút ra một cái khay. Phần nước thì được cho vào một cái khay khác. Sau đó cho lòng heo chất lượng cao vào. Lòng được ngâm cùng với nước rau củ quả và số đá kia thì vừa chắc vừa ngon chẳng có gì để bàn cãi. Tiếp tục bật bếp nấu một nồi khác, sau đó cho cá khô vừa nấu vừa dằm nhuyễn chúng ra, rồi cho vào một cái túi vải để lọc đi phần xác thịt không cần thiết. Đủ số nước vừa chất lọc này ra một cái nồi to hơn. Cho vào đó là số ớt vô cùng khổng lồ. Ai không ăn cay được thì chỉ có mà khóc thét ngậm ngùi thôi. Sau ớt bột là đường và bột màu xanh, vừa trộn vừa cho nước vào để việc trộn trở nên dễ hơn. Sau một thời gian trộn, giờ đây hỗn hợp đã cho ra một màu đỏ vô cùng đẹp đẽ. Giờ thì đóng lại và đem cất thôi. Số lòng sau một khoảng thời gian đắm chìm trong đá và nước hoa quả.
được đưa ra cắt thành từng khúc vượt rồi được loại bỏ đi phần mỡ. Mấy anh này chắc biết lợn lú không thích ăn mỡ nên là cắt ra đi mà. Đúng là những người đàn ông tâm lý, hi hi. Bước tiếp theo là cho lần lượt số hoa quả này vào. Cho thêm ít rượu để chúng nó chán có thể tụ tập nhậu bên trong luôn. Bật máy lên, xay thôi đi chứ nhậu nhẹt cái gì nữa. Hỗn hợp sau khi xay nhuyễn sẽ được cho ra cái tô như thế này. Kế đến chuẩn bị sẵn những cái khay rồi xếp lòng lên trên đó. Số lòng này sẽ được bôi lên mình lớp nước sốt vừa làm xong. Phết đều số nước sốt này lên toàn bộ mọi mặt của miếng lòng. Bỏ chúng qua một bên, chúng ta đến với số hành đã ngâm lúc nãy. Mấy bé này sẽ được cho ra ngâm, rồi cho hỗn hợp bột ớt được chế biến lúc nãy vào. Một lần nữa trộn đều chúng lên. Tiếp theo đến với loại lòng khác. Loại này được rửa sơ qua nước, bột đó được anh nhân viên phụ bỏ đều lên phần lòng vừa rửa, trộn đều số lòng này lên. Dự là sẽ có một số lòng chiên bột vô cùng hấp dẫn cho mà xem. Toàn bộ số lòng được cho ra rửa sạch thêm lần nữa. Rồi cho rượu vào để khử mùi vốn có của lòng. Bây giờ thì toàn bộ số lòng được đem lên nướng dưới ngọn lửa vô cùng lớn. Từng miếng lòng được cắt ra thành miếng vừa ăn. Cảm thấy lòng đã gần chín thì cho số hoa quả này vào chung. Cứ thế đảo qua đảo lại rồi cho thêm gia vị vào. Bây giờ thì trang trí ít hẹ một chút kim chi vào tận hưởng thế nào. Những lúc như thế này ở bên bạn bè gia đình, làm chén anh chén em nữa thì bao nhiêu mệt mỏi cũng tan biến hết. Các bạn nào chưa ăn thì đừng xem video này nhé. Hi hi. Video này tới đây cũng đã hết. Lợn Lú Review xin chào và hẹn gặp lại.